Yo. Xin chào mọi người, mình là Mon. Mình đã quay trở lại với chuỗi series học bổng của mình. Và video ngày hôm nay mình muốn hướng dẫn mọi người chuẩn bị hồ sơ học bổng chính phủ Hàn Quốc một cách chi tiết nhất. Thì nếu như mà các bạn nào mà chưa biết mình này, hoặc là chưa biết về học bổng của Hàn Quốc, thì các bạn có thể xem lại video đầu tiên của chuỗi series học bổng này. Mình sẽ để link ở bên dưới phần mô tả cho các bạn dễ theo dõi. Với cái câu chuyện mà chuẩn bị những cái form hay là những cái giấy tờ cứng ý, thì hẳn là sẽ có một số bạn nghĩ rằng là trời, điền có dăm ba cái sơ yếu lý lịch này, chuẩn bị có vài cái giấy tờ cứng đưa đi dịch thuật công chứng thì 1 tuần 2 tuần là xong chứ có cái gì đâu. Cho nên là các bạn có thể sẽ để đến gần sát ngày nộp hồ sơ mới làm. Và hồi trước thì mình cũng đã từng nghĩ như vậy, và mình cũng đợi gần sát ngày mình mới làm, và mình điền hồ sơ ấy, nó khá là vội và mình đã không kiểm tra kỹ lưỡng và nó đã có khá là nhiều sai sót. Và cuối cùng là mình đã phải trả giá cho cái câu chuyện chủ quan của mình là phải bay vào Sài Gòn rút hồ sơ và nộp lại hồ sơ vào cái ngày cuối cùng của đợt nộp hồ sơ. Và thật sự cái lúc mà rơi vào hoàn cảnh đấy thì mình rất lo. Thứ nhất là không được rút hồ sơ này, thứ hai là máy bay bị trễ giờ, vào không đúng cái giờ hành chính thì lại không được rút hồ sơ, mà lại còn là ngày cuối cùng của cái vòng nộp hồ sơ rồi. Cho nên nếu giả sử như có bất trắc gì xảy ra thì rất khó xử lý. Cho nên là mình khuyên các bạn hãy chuẩn bị giấy tờ cứng này, điền hồ sơ càng sớm càng tốt, để nếu như có sai sót gì hay là có trục trặc gì thì mình còn có thời gian để sửa. Và nếu được thì mình nghĩ là các bạn nên nhờ người khác check hộ các bạn để xem là các bạn có còn sai sót gì nữa không. Với hồ sơ xin học bổng chính phủ Hàn Quốc ấy, thì mình thấy nó khá là đơn giản, quy trình nó cũng không có gì phức tạp và cách thức nộp hồ sơ cũng khá là rõ ràng. Và hơn nữa đó là các bạn không phải nộp phí nộp hồ sơ. Ở trong cái hướng dẫn của học bổng chính phủ Hàn Quốc ấy thì nó khá là rõ ràng và dễ hiểu, cho nên là các bạn hãy chịu khó đọc kỹ cái hướng dẫn đấy trước khi điền nha. Đối với học bổng chính phủ Hàn Quốc ý, thì các bạn cần 4 bộ hồ sơ, một bộ là bộ original và 3 bộ còn lại là 3 bộ copy. Thì với mỗi bộ hồ sơ thì mình chia ra làm 2 phần cần chuẩn bị. Phần thứ nhất đó là những cái form mà các bạn cần điền, đó là những cái form mà nằm trong phần hướng dẫn. Và phần thứ hai đó là những cái giấy tờ cứng mà các bạn phải đưa đi dịch thuật hay là đưa đi công chứng. Thì đối với phần đầu tiên đó là phần điền các form, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách điền form và cũng đồng thời chỉ ra những cái lỗi mà mình đã từng sai để cho các bạn lưu ý. Form đầu tiên là form 1, nó là application form. Ở cái form 1 này mình thấy các bạn hay gặp lúng túng ở cái phần điền tên. Ở học bổng chính phủ Hàn Quốc ý, thì người ta bắt các bạn điền tên theo thứ tự, đó là họ này, tên gọi của các bạn và tên đệm của các bạn. Để mình lấy cho các bạn một ví dụ. Ví dụ như là các bạn tên là Vũ Tôm Cua đi, thì Vũ là họ đúng không? Tôm là tên đệm của các bạn đúng không? Cua là tên gọi đúng không? Thì ở trong form 1 này các bạn phải điền tên của các bạn là Vũ Cua Tôm. Ở trong cái form này cũng có những cái ô vuông để các bạn tích vào. Có khá là nhiều bạn hỏi mình là ở đây thì mình phải tích ở trên Word hay là dùng bút mực để tích vào. Thì câu trả lời của mình đó là các bạn tích ở Word cũng được, mà lấy bút tích vào cũng được. Mà các bạn chỉ cần tích làm sao cho người ta dễ nhìn, người ta dễ đọc là được. Ở trong cái form 1 này mình có một cái lỗi sai khá lớn, đó là về cái câu chuyện viết tên trường cấp 3. Thì như các bạn đã biết là mình học trường Trung học phổ thông chuyên Hà Tĩnh, thì tên trường của mình ở trong tiếng Anh nó có khá là nhiều cách gọi. Mình thật sự không biết chọn cách gọi nào, thì cuối cùng mình đã tự viết tên trường của mình. Và sau đấy, sau khi mà mình nộp hồ sơ xong thì mình nhận ra rằng tên trường mà mình tự viết nó không khớp với tên trường ở trong giấy tờ mà mình mang đi dịch thuật. Thế là mình đã phải vào Sài Gòn để rút hồ sơ và nộp lại hồ sơ. Và nếu như có bạn nào mà cũng đang học trường chuyên thì mình khuyên là các bạn nên mang giấy tờ đi dịch thuật công chứng trước và viết tên trường của các bạn theo tên ở trong giấy tờ đã được dịch thuật. Tiếp theo đó là phần điền tên các trường mà các bạn đã học. Có một số bạn hỏi mình là có nên điền tên trường đại học mà các bạn đang học vào không? Thì câu trả lời của mình đó là có thể không. Nếu như mà các bạn không thích thì các bạn có thể bỏ qua, không ghi vào. Nhưng mà nếu như ví dụ như điểm các bạn ở đại học cao thì các bạn có thể ghi vào, bởi vì có thể ở đâu đó trong vòng interview thì người ta có thể hỏi về điểm đại học của các bạn, thì các bạn cũng có thứ để mà khoe. Còn mình thì do mình có nhắc đến trường đại học của mình ở trong bài luận, cho nên là ở phần này mình vẫn ghi vào.
Tiếp theo là phần điền điểm cấp 3. Ở trong cái phần này có một hàng đó là rank, thì có khá là nhiều bạn thắc mắc là cái phần này thì phải điền như thế nào. Thì cái phần rank ấy là để dành cho những trường mà xếp hạng học sinh theo rank. Còn hầu như ở Việt Nam thì mình thấy các trường đều xếp loại học lực của học sinh theo điểm, cho nên là các bạn có thể bỏ qua phần rank này mà chỉ ghi ở phần GPA. Form 3 là form bài luận, thì ở trong cái bài luận này nó có hai phần, một phần là phần instruction và một phần nữa là những cái câu hỏi mà người ta muốn các bạn trả lời. Thì có nhiều bạn đã mạnh tay xóa luôn cả instruction và phần câu hỏi, nhưng mà mình khuyên là các bạn chỉ được xóa instruction thôi, còn câu hỏi thì các bạn vẫn nên để ở đấy. Và bài luận của các bạn chỉ được gói gọn trong 2 trang A4, thì mình nghĩ là sẽ có một số bạn sẽ gặp phải cái trường hợp đó là bài luận của các bạn vượt quá 2 trang A4, và mình cũng đã từng gặp phải cái trường hợp như vậy. Mình đã giải quyết bằng cách đó là mình chỉnh cho lề nó sát lại và mình thu hẹp khoảng cách giữa các dòng này, giảm cỡ chữ này. Nhưng mà trong cái câu chuyện mà chỉnh sửa ấy, thì mình nghĩ là các bạn nên tinh tế một chút để làm sao cho khi mà người ta nhìn qua ấy, nhìn cái bài luận của các bạn nó chỉnh như không chỉnh, nhưng mà vẫn đảm bảo được rằng là toàn bộ bài luận của các bạn nó nằm trong 2 trang A4. Form tiếp theo là form kế hoạch học tập. Và ở trong cái form 4 ấy thì người ta có bảo các bạn là nêu lý do vì sao bạn chọn các trường. Thì có một số bạn bảo với mình rằng bây giờ mà phải nêu lý do chọn từng trường ấy thì nghe có vẻ không chung thủy. Bởi vì là bây giờ chỉ có biết khen 3 trường chứ có biết nói gì khác đâu. Nhưng mà nếu như các bạn nhìn theo góc nhìn của trường đại học ấy, thì thật sự người ta muốn biết được rằng là lý do vì sao các bạn chọn họ và trường của họ khác gì so với 2 trường còn lại. Người ta thật sự muốn biết cái điều đấy. Thì mình nghĩ là các bạn nên tìm ra những cái điểm khác biệt của từng trường để khen người ta. Còn làm sao để biết được những cái điểm khác biệt đấy thì mình nghĩ là video 5 bước chọn trường phù hợp của mình sẽ có thể giúp được các bạn, và mình sẽ để link của nó ở dưới phần mô tả. Form tiếp theo là form 5, form thư giới thiệu. Ở cái form này có một số bạn hỏi mình là bây giờ ở 3 trường, tên ngành của các bạn ở mỗi trường đều khác nhau, thì ở cái form này các bạn phải ghi cái major như thế nào. Thì theo mình nghĩ thì các bạn nên ghi một cái tên ngành mà nó bao quát nhất. Ví dụ nhé, như mình apply KAIS thì tên ngành của mình là Computer Science. Mình apply SNU thì tên ngành của mình nó là Computer Science and Engineering. Thì ở trong cái form 5 này thì mình đã điền là chuyên ngành của mình đó là Computer Science and Engineering. Và thư giới thiệu này các bạn có thể xin thầy cô cấp 3, hoặc là nếu như các bạn đã đi học đại học thì có thể xin thầy cô dạy đại học của các bạn. Nhưng mà những cái người mà các bạn xin thư giới thiệu đấy phải là những người trực tiếp giảng dạy bạn này, có một thời gian tiếp xúc với bạn đủ lâu để có thể đưa ra được những cái đánh giá chính xác nhất về năng lực của các bạn. Với mỗi thầy cô thì các bạn in form 5 và thư giới thiệu của thầy cô ra làm 4 bản và bỏ mỗi bản vào một cái phong bì và nhờ thầy cô ký giáp lai ở ngoài. Phần tiếp theo của bộ hồ sơ đó là những cái giấy tờ cứng mà các bạn cần phải mang đi dịch thuật công chứng. Thì nếu như các bạn mà có giấy tờ được viết bằng tiếng Việt thì các bạn phải mang đi dịch thuật công chứng. Còn nếu như giấy tờ đã được viết bằng tiếng Anh hoặc tiếng Hàn thì các bạn chỉ cần công chứng là được. Thì các bạn khi đưa đi dịch thuật công chứng thì người ta sẽ ghim lại cho các bạn. Các bạn cứ để nguyên cả cái này bỏ vào bộ hồ sơ là được. Sau khi mà các bạn đã chuẩn bị giấy tờ xong thì có một bước đó là bước dán nhãn. Thì các bạn lấy giấy nhớ, ghi lên, đánh số này, rồi xong ghi tên lên như thế này. Rồi dán lên góc của giấy tờ như thế này là được. Sau đó các bạn sắp xếp các giấy tờ theo thứ tự và bỏ vào túi hồ sơ. Thì ở mỗi túi hồ sơ các bạn phải ghi rõ ở bên ngoài này là đây là túi copy hay là túi original. Và sau khi mà các bạn đã làm xong 4 bì hồ sơ thì bây giờ chỉ có việc xách đi nộp nữa thôi. Và mình chúc là các bạn sẽ hoàn thành hồ sơ một cách suôn sẻ. Có thể video tiếp theo mình sẽ làm về vấn đề liên quan đến bài luận và kế hoạch học tập, hoặc là những cái khó khăn mà các bạn gặp phải trong cái câu chuyện mà apply học bổng. Vậy thì các bạn hãy comment cho mình biết những cái khó khăn mà các bạn đang gặp phải trong cái quá trình apply học bổng, và nội dung mà các bạn muốn mình làm trong những video tiếp theo. Và bây giờ mình xin được kết thúc video tại đây. Chúc các bạn may mắn!